Rừng rậm Amazon không chỉ là lá phổi xanh của trái đất mà còn ẩn chứa nhiều bí mật chưa được khám phá. Trong đó có những thành phố đã mất, từng là trung tâm của các nền văn minh rực rỡ, nay chìm sâu trong tán rừng rậm rạp. Những phát hiện gần đây nhờ công nghệ LiDAR, quét laser xuyên rừng, đang dần hé lộ về một quá khứ hoàn toàn khác với suy nghĩ trước đây. Amazon không chỉ là nơi ở của những bộ lạc rải rác mà từng là quê hương của các đô thị lớn, hệ thống nông nghiệp tinh vi và nền văn minh phát triển. Vùng hoang dã chưa thuần hóa, ký ức bị chôn vùi trong rừng Amazon. Amazon, cái tên gợi lên hình ảnh của những dòng sông mênh mông, những thân cây vươn cao chạm bầu trời và âm thanh không ngớt của sự sống. Nhưng nơi đây không chỉ là một khu rừng, Amazon là một vương quốc hoang dã, một cõi khác của trái đất, nơi thiên nhiên vẫn còn giữ lấy quyền kiểm soát tuyệt đối. Đây là rừng mưa lớn nhất hành tinh, trải dài qua 9 quốc gia Nam Mỹ, với diện tích hơn 5,5 triệu km. Nó cũng là nơi đa dạng sinh học nhất mà con người từng biết đến. Trong từng tấc đất, từng vạt rừng, hàng triệu loài sinh vật, nhiều loài chưa từng được đặt tên, đang sinh sôi, ẩn mình trong tán cây rậm rạp như một bản giao hưởng sống động chưa từng dứt. Nhưng vẻ ngoài tràn đầy sự sống ấy lại là tấm màn che giấu quá khứ. Suốt nhiều thế kỷ, con người tin rằng Amazon là vùng đất cấm, một nơi quá khắc nghiệt để bất kỳ nền văn minh nào có thể sinh tồn, chứ đừng nói đến phát triển. Những bộ lạc nhỏ, rải rác và di chuyển liên tục, đó là tất cả những gì người ta nghĩ về cư dân bản địa nơi đây. Thế nhưng, rừng không quên, trong những thập kỷ gần đây, như thể Amazon tự hé lộ bí mật của mình, các nhà khảo cổ bắt đầu phát hiện những điều không thể tin nổi. Dưới lớp rừng rậm tùm, dưới rễ của những cây cổ thụ ngàn năm, là dấu tích của các đô thị cổ, kim tự tháp, hệ thống đường xá và kênh đào, tất cả đều cho thấy sự tồn tại của những nền văn minh từng rất phát triển. Không còn là suy đoán, không còn là truyền thuyết, đó là sự thật. Những phát hiện này thách thức toàn bộ suy nghĩ mà chúng ta từng có về lịch sử Amazon. Rằng nơi đây không chỉ là vùng hoang dã chưa bị thuần hóa, mà từng là cái nôi của tri thức, của xã hội và của sự sống có tổ chức ở quy mô lớn. Rừng vẫn đang thì thầm, mỗi tia sáng LiDAR xuyên qua lớp tán cây là một mảnh ký ức sống lại. Và trong hơi thở ẩm ướt của rừng, người ta bắt đầu nghe thấy tiếng vọng của những nền văn minh đã mất, những giấc mơ chưa từng được kể thành lời. Amazon không phải là vùng đất hoang dã. Đó là vùng ký ức còn chưa được đánh thức. Thành phố đã mất trong quá khứ, khi rừng lên tiếng. Giữa những rặng cây bất tận và sương mù dày đặc của rừng nhiệt đới Amazon, nơi tưởng như chỉ có muỗi, vắt và âm thanh hoang dã của thiên nhiên, con người đã từng sống, không chỉ sống sót, mà còn xây dựng nên những thành phố, đền đài và một xã hội phức tạp. Trong hàng thế kỷ, những dấu tích ấy chìm vào quên lãng, bị che phủ bởi rễ cây và thời gian. Nhưng rồi, rừng bắt đầu lên tiếng. Năm 2015, thế giới sửng sốt trước phát hiện của một nhóm thám hiểm ở Honduras, thành phố đã mất của thần khỉ, La Ciudad Blanca, một truyền thuyết cổ xưa mà nhiều người từng cho là hoang đường. Nhưng nó là thật. Ẩn sâu trong rừng Mosquitia, các nhà khảo cổ đã tìm thấy những kim tự tháp cao chót vót, những bức tượng đá kỳ lạ và kiến trúc tinh xảo đến mức khiến người hiện đại phải kinh ngạc. Nơi ấy từng là một trung tâm thịnh vượng, nơi con người không chỉ sống mà còn tôn thờ, sáng tạo và tổ chức một xã hội có trật tự. Xa hơn về phía nam, tại ngã ba của các con sông và đồng bằng xanh mướt, là Cuhikugu, một tên gọi có thể xa lạ với nhiều người, nhưng lại là manh mối quý giá nhất giúp vẽ lại lịch sử Amazon. Những cuộc khai quật tại đây đã hé lộ một thế giới khác. Mạng lưới các kênh đào tinh vi, các quảng trường rộng lớn, nhà ở sắp xếp theo quy hoạch, tất cả đều cho thấy đây không phải là một nhóm làng nhỏ rải rác, mà là một thành phố được thiết kế có chủ đích. Có thể đã có tới 50.000 người từng sống tại Cuhikugu, một con số khiến ta phải định nghĩa lại khả năng của các nền văn hóa Amazon cổ đại. Và rồi, công nghệ bước vào rừng. LiDAR, công nghệ sử dụng tia laser để lập bản đồ bề mặt địa hình, đã tạo nên một cuộc cách mạng. Nó không chỉ xuyên qua lớp tán cây dày đặc mà còn nhìn thấy những điều mắt người chưa từng thấy. Những con đường thẳng tắp, các bức tường bao khổng lồ, các khu định cư quy mô lớn xuất hiện rõ nét như thể rừng vừa nhường bước cho lịch sử trỗi dậy. LiDAR đã chứng minh một điều, những thành phố cổ không phải đã biến mất, chúng chỉ đang ngủ yên dưới rừng, chờ được đánh thức. Ngày nay, khi bước chân vào rừng Amazon, ta không chỉ đi vào thiên nhiên, mà còn bước vào một bảo tàng sống. Mỗi tán cây, mỗi gốc rễ, có thể là mái vòm của một ngôi đền cũ. Mỗi con đường bị lãng quên có thể đã từng là nơi hành hương của cả một dân tộc. Rừng không chỉ là thiên nhiên, nó là ký ức. Và chúng ta, những con người của hiện tại, đang bắt đầu lắng nghe tiếng thì thầm của quá khứ. Tiết lộ những bí mật khi những nền văn minh cổ đối thoại với rừng Amazon. Amazon, với những cơn mưa bất tận, dòng sông cuộn xiết và lớp đất nghèo dinh dưỡng, từ lâu bị coi là vùng đất quá khắc nghiệt để con người có thể sinh sống bền vững, chứ đừng nói đến việc xây dựng một nền văn minh. Nhưng rồi,
Từng chút một, những phát hiện khảo cổ và bằng chứng khoa học đã lật lại mọi giả định. Hóa ra, rừng không phải là kẻ thù của con người cổ đại. Họ không chống lại rừng, họ lắng nghe, hiểu và sống hòa cùng rừng. Những nền văn hóa cổ của Amazon đã làm được điều mà cả thế giới hiện đại cũng đang cố gắng, thích nghi với thiên nhiên mà không hủy hoại nó. Họ không chặt phá rừng để mở đường cho sự sống. Thay vào đó, họ tìm cách hòa mình vào từng nhịp thở của cây cối, sông ngòi và khí hậu. Khi đối mặt với đất rừng khô cằn và nghèo dinh dưỡng, họ không đầu hàng, họ tạo ra Terra Preta, loại đất đen nhân tạo màu mỡ từ than sinh học, rác thực phẩm và chất hữu cơ. Loại đất ấy vẫn còn màu mỡ cho đến ngày nay, bằng chứng sống động cho sự hiểu biết sâu sắc về hệ sinh thái. Họ xây dựng những cánh đồng được nâng cao, nằm giữa các khu đất thấp thường xuyên bị ngập lụt. Khi mưa đến, nước tràn vào các rãnh và kênh dẫn, để lại những cánh đồng nhô cao khô ráo nhưng vẫn đủ ẩm để canh tác. Hệ thống thủy lợi của họ, với hàng trăm km kênh đào, không chỉ phục vụ nông nghiệp mà còn là đường giao thông, kết nối các khu định cư rải rác khắp Amazon. Nhưng họ không chỉ là những người nông dân giỏi, họ còn là những nghệ nhân tinh xảo. Đồ gốm cổ tìm thấy tại các di chỉ như Santarem, Kuhikugu hay vùng Singu không chỉ có hình dáng đẹp mắt mà còn có những hoa văn tinh vi, thể hiện đẳng cấp thẩm mỹ và sự am hiểu về vật liệu. Các công cụ bằng đá, xương và kim loại cho thấy họ biết rèn, đẽo gọt, biết tận dụng tài nguyên với độ chính xác đến từng chi tiết. Và hơn cả, đồ trang sức bằng đá quý, lông chim và vàng chứng minh một điều, trong rừng sâu, vẻ đẹp vẫn được tôn vinh và con người vẫn luôn mơ mộng. Những nền văn hóa cổ ở Amazon không xây dựng đế chế bằng đá như Ai Cập hay Inca. Họ không để lại cung điện hay lăng mộ tráng lệ, nhưng họ để lại trí tuệ, sự khéo léo và một bài học sâu sắc, sống giữa thiên nhiên không có nghĩa là sống thấp hơn, mà là sống đúng hơn. Ngày nay, khi ánh sáng khoa học chiếu rọi vào rừng già, những bí mật dần lộ diện. Và qua từng mảnh gốm, từng luống đất, từng chiếc kênh đào xưa cũ, chúng ta nhận ra rằng con người đã từng sống nơi đây, không chỉ để tồn tại, mà để phát triển, sáng tạo và để lại di sản cho chính chúng ta hôm nay tìm lại. Bí ẩn về sự biến mất của họ khi tiếng vọng tắt giữa rừng xanh. Trong lòng rừng Amazon, nơi tiếng chim muông và hơi thở ẩm ướt của đất quyện vào nhau, từng tồn tại những thành phố, những cộng đồng người rực rỡ với kiến trúc, nông nghiệp, nghệ thuật và tín ngưỡng. Họ sống, yêu, sáng tạo, rồi biến mất. Không một dấu hiệu cảnh báo, không một dòng ghi chép lịch sử. Chỉ còn lại những bức tường đổ nát, những mảnh gốm vụn vỡ và hàng ngàn câu hỏi chưa lời đáp. Điều gì đã xảy ra với họ? Các nhà khoa học đưa ra nhiều giả thuyết. Biến đổi khí hậu là một trong số đó. Sự thay đổi kéo dài về lượng mưa có thể đã khiến các cánh đồng cao bị khô hạn hoặc bị úng nước, phá vỡ hệ thống canh tác tinh vi mà họ phụ thuộc. Không còn lương thực, người dân có thể buộc phải rời bỏ nơi ở hoặc lâm vào khủng hoảng. Bệnh tật cũng là một bóng ma hiện diện trong lịch sử Amazon. Khi người châu Âu đặt chân tới vùng đất này vào thế kỷ 16, họ mang theo không chỉ súng và tàu bè, mà còn là virus và vi khuẩn. Cúm, sởi, đậu mùa, những căn bệnh mới lạ đối với cư dân bản địa đã quét qua như một cơn ác mộng. Có nơi 90% dân số biến mất chỉ trong vài thập kỷ. Xã hội sụp đổ không vì chiến tranh, mà vì chính những sinh linh không thể nhìn thấy. Và rồi, có cả chiến tranh, không chỉ giữa các bộ lạc, mà cả với những thế lực ngoại lai. Sự tranh giành lãnh thổ, nguồn nước và tài nguyên có thể đã khiến những thành phố từng thịnh vượng trở thành đống tro tàn. Rừng, như một người mẹ lạnh lùng, đã phủ lớp lá mục lên mọi thứ, xóa sạch dấu vết như thể họ chưa từng tồn tại. Ngày nay, chính chúng ta lại là mối đe dọa lớn nhất. Nạn phá rừng ồ ạt, khai thác gỗ, đốt rừng làm nông nghiệp đã xóa sổ hàng trăm km rừng nguyên sinh, và có thể là những thành phố cổ vẫn còn nằm yên dưới tán cây. Mỗi ngày trôi qua, có thể là một phần quá khứ bị thiêu rụi, không bao giờ lấy lại được. Vì vậy, việc bảo tồn những gì còn lại không chỉ là trách nhiệm của các nhà khảo cổ, mà là nghĩa vụ chung của nhân loại. Mỗi dấu tích là một chương truyện chưa hoàn chỉnh trong cuốn sử thi của loài người. Hiểu về họ, những cư dân Amazon cổ đại, không chỉ là hiểu về quá khứ, mà còn là nhìn thấy tương lai của chính chúng ta. Nếu chúng ta lắng nghe rừng, nếu ta biết trân trọng những gì đã có và đang mất, có lẽ tiếng vọng của những nền văn minh đã khuất sẽ không còn bị vùi sâu trong im lặng, mà sẽ sống lại trong ký ức, trong bài học và trong trái tim của những người biết nhìn xa hơn ranh giới của hiện tại. Tiếp tục tìm kiếm, hành trình không hồi kết giữa lòng Amazon. Giữa tiếng gió rì rào trong tán cây cao vút, nơi rừng già Amazon vẫn rì rầm những câu chuyện chưa lời đáp, một hành trình thầm lặng nhưng vĩ đại vẫn đang diễn ra. Đó là hành trình của những con người không mỏi mệt, các nhà khảo cổ học, nhân chủng học, kỹ sư công nghệ và chính những người con bản địa, đang cùng nhau đi sâu vào quá khứ, không chỉ để tìm lại những nền văn minh đã mất, mà còn để lắng nghe bài học mà họ để lại cho tương lai. Rừng Amazon không phải là một bức tranh tĩnh,
Nó sống, nó thở và nó che giấu. Dưới lớp rễ cây rối rắm và lá mục tầng tầng lớp lớp, những thành phố cổ vẫn đang nằm im, chờ được đánh thức. Những nỗ lực khảo sát bằng công nghệ LIDAR, vệ tinh và cảm biến nhiệt hiện đại đã giúp nhìn xuyên qua rừng, hé lộ những mô hình địa lý nhân tạo không thể do tự nhiên tạo ra, đường đi, quảng trường, đê chắn nước, thậm chí cả khu đền thờ chìm dưới đất. Mỗi lần quét bản đồ là một nhịp đập mới cho lịch sử tưởng như đã ngừng thở. Nhưng công nghệ chỉ là một phần của câu chuyện. Chính sự hợp tác giữa các nhà khoa học và cộng đồng bản địa mới là chìa khóa thực sự mở cánh cửa quá khứ. Người bản địa, những hậu duệ sống sót của các nền văn minh cổ, mang trong mình ký ức không thành văn. Những truyền thuyết, cách gọi tên các khu rừng, những bài hát ru kể về những người sống ở nơi ánh sáng đến từ lòng đất. Những chi tiết tưởng như mơ hồ ấy lại chính là manh mối quý giá, đưa các nhà nghiên cứu đến gần hơn với sự thật bị lãng quên. Và cuộc tìm kiếm này, hơn cả một hành trình khoa học, là một cuộc trò chuyện giữa thời gian, nơi quá khứ, hiện tại và tương lai gặp gỡ. Mỗi phát hiện không chỉ giúp ta hiểu về một nền văn hóa cổ, mà còn đặt ra câu hỏi cho chính chúng ta, làm sao họ có thể sống bền vững với rừng? Làm sao họ tổ chức xã hội, thờ cúng, sinh tồn và thích nghi qua hàng ngàn năm? Amazon chưa kể hết chuyện. Những thành phố vẫn đang nằm dưới lớp đất ẩm, những công cụ thủ công vẫn còn chôn giấu trong hang đá, những bản đồ tinh thần vẫn chưa được dịch mã. Tiềm năng cho những khám phá mới là vô tận, và điều quan trọng nhất, ta đang bắt đầu lắng nghe, không bằng mắt, mà bằng sự khiêm nhường. Hành trình tìm kiếm ấy sẽ không dừng lại, vì rừng vẫn còn điều để kể, và con người, nếu biết cúi mình, sẽ tìm thấy trong đó không chỉ những viên gạch cổ, mà cả lời thì thầm của trí tuệ cổ xưa. Thứ có thể soi sáng con đường phía trước cho cả nhân loại hôm nay. Bạn có tin rằng Amazon vẫn còn những thành phố chưa được khám phá? Hãy bình luận phía dưới và đừng quên like, share, subscribe kênh TV Quang Thanh để khám phá thêm những bí ẩn của nhân loại.